Cục 749, xử lý vụ việc tại Ngoại Ốc Sơn, Tứ Xuyên. Tương truyền, ở vùng núi Ngoại Ốc Sơn, Tứ Xuyên, từng đóng quân một đơn vị bộ đội. Họ vô tình phá hủy một pháp khí cổ xưa bị chôn vùi từ ngàn năm trước. Kể từ đó, trong doanh trại liên tiếp xảy ra những chuyện kỳ quái không thể lý giải. May thay, Cục 749 kịp thời xuất hiện, mới có thể hóa giải hiểm nguy. Rốt cuộc, chuyện gì đã xảy ra? Xin mời quý vị lắng nghe từng chi tiết một. Tương truyền, Cục 749 được thành lập vào tháng 9 năm 1974. Đây là một tổ chức bí ẩn bậc nhất trong lịch sử. Mục đích thành lập Cục 749 là chuyên xử lý những sự vụ đặc biệt xảy ra trong dân gian, những hiện tượng siêu nhiên vượt ngoài tầm kiểm soát, cùng những điều kỳ dị mà khoa học hiện đại không thể nào giải thích nổi. Và giờ mời bạn ăn miếng bánh uống miếng nước. Chúng ta cùng bắt đầu vào câu chuyện. Hồ sơ Cục 749, những kỳ án tâm linh chưa bao giờ tiết lộ. Hôm nay, chúng ta mở hồ sơ mang số hiệu 198907114. Mật danh, sự kiện kỳ bí Ngoại Ốc Sơn. Lưu ý, nội dung video chưa được kiểm chứng, chỉ mang tính giải trí. Hãy xem với sự thận trọng. Câu chuyện bắt đầu vào ngày 14 tháng 7 năm 1989. Nắng hôm đó gay gắt đến mức có thể nung chảy đá. Vừa tan hồi kèn nghỉ trưa trong doanh trại, còi báo động khẩn cấp đột ngột rú lên xé toạc bầu không khí. Toàn bộ chiến sĩ vơ vội trang bị, chạy ào lên xe tải. Đại đội trưởng đứng đầu xe, mặt lạnh như tấm sắt, nói gọn: nhiệm vụ khẩn, huấn luyện tại Ngoại Ốc Sơn, 3 tháng, xuất phát. Chẳng ai dám hỏi tại sao lại điều động đột ngột như vậy, cũng chẳng ai biết. Xe lắc lư suốt hơn mười mấy tiếng đồng hồ trên con đường đất quanh co sườn núi. Bụi vàng cuộn theo từng cơn gió nóng hầm hập thổi vào khoang xe. Xương cốt các chiến sĩ gần như muốn rã rời. Xuống xe, họ vác thêm vài chục cân trang bị trên vai, rồi đi bộ thêm 4 tiếng đồng hồ mới chui vào được cánh rừng nguyên sinh hoang vắng của Ngoại Ốc Sơn. Đi 60 cây số rồi mà chưa thấy một bóng người. Chỉ có tiếng chim lạ kêu não nùng như tiếng trẻ con khóc trong đêm. Nghe lạnh cả sống lưng. Đơn vị dừng lại dựng trại ở một khoảng đất trống tương đối rộng. Chiến sĩ Tiểu Vương được phân công trinh sát địa hình xung quanh, đột nhiên chạy bổ về, môi run lẩy bẩy. Hắn báo cáo đại đội trưởng, báo cáo đại đội trưởng ơi, ở mé rừng phía đông nam có một thứ rất kỳ lạ. Mọi người theo chân Tiểu Vương chạy tới và dừng lại ở mép rừng. Chân bỗng như bị neo xuống đất. Trước mặt là một công trình kiến trúc cổ xưa, toàn bộ xây bằng đá đen thô ráp, xù xì. Khe đá hở ra một thứ màu đỏ sẫm, không rõ là máu hay gì sét, không thể phân biệt được máu hay sắt han gì. Thứ gì đó toát lên từ công trình ấy, lạnh xương tủy không tả được. Nhưng điều khiến da gà nhất chính là những vết khắc chằng chịt trên tường đá. Không phải hoa văn thông thường, là những đường nét xoắn vặn, méo mó. Có cái giống rắn đang quấn chặt lấy nhau, có cái trông như bùa chú của tà ma, dày đặc bò kín khắp bề mặt tường. Đại đội trưởng nhíu mày, đi một vòng quanh tòa nhà đá đó, đặt tay lên đá đen, ra lệnh: tiểu đội 4 phá đi, nhanh lên, xong trước khi trời tối. Tiểu đội trưởng tiểu đội 4 là lính cựu, không hỏi gì thêm, dẫn 5 chiến sĩ xông vào. Vừa khi chiếc xà beng sắt chạm vào phiến đá đen, choang, tới lửa như sét đánh. Ngay lập tức, mặt đất rung chuyển dữ dội, như thể có một sinh vật khổng lồ nào đó đang chở mình dưới lòng đất. Đất dưới chân rung lên, thực sự rung lên. Các chiến sĩ hoảng hốt, vội buông tay dừng lại. Nhưng chưa kịp định thân, từ khe đá bỗng bùng ra một làn khói đen, đặc quánh như hơi ẩm thoát ra từ xác chết, mang theo mùi lưu huỳnh nồng nặc và mùi thối giữa kinh khủng. Sộc thẳng vào mặt, nước mắt trào ra không ngừng. Ho sặc sụa không thể dừng. Làn khói cuộn lăn hơn 10 giây rồi đột ngột biến mất, như thể bị hút ngược vào bên trong, chỉ để lại mặt đất lạnh ngắt trải đầy mảnh đá vỡ. Tiểu đội trưởng cố gắng giữ bình tĩnh, nói gắng: sợ gì, tiếp tục phá. Các chiến sĩ nghiến răng, tiếp tục dùng xà beng bẩy, búa tạ đập xuống, cố sức bẩy từng phiến đá đen ra, đẩy ngã xuống, rồi dùng đất và đá vụn lấp phủ lên trên. Cuối cùng, việc xong rồi. Mọi người thở phào nhẹ nhõm, nhưng không ai biết rằng những điều kỳ quái thực sự mới chỉ bắt đầu. Đêm hôm đó, sau hồi kèn tắt đèn, xung quanh doanh trại chỉ còn tiếng gió rừng và vách núi vọng lại. Bỗng từ lều của tiểu đội 4 vọng ra những tiếng kêu nghẹn ngào như bị bóp chặt cổ họng. 5 người chiến sĩ gần như cùng một lúc bật dậy khỏi chỗ nằm. Mồ hôi lạnh thấm đẫm quân phục, ngực phập phồng không ngừng. Trong mắt từng người chỉ có nỗi khiếp sợ. Một chiến sĩ run rẩy hỏi: các anh có đều vừa nằm mơ ác mộng không? 4 người kia đồng thanh đáp: có. Vậy các anh mơ thấy gì? Cả 4 người lại đồng loạt trả lời: mơ thấy tiểu đội trưởng. Cái gì? Chẳng lẽ cả 5 đứa mình đều cùng một giấc mơ? Trong mơ, doanh trại chìm trong đêm tối. Tiểu đội trưởng mặc quân phục dài,
vai vác xà beng sắt. Từng bước tiến về phía nơi vừa chôn vùi tòa nhà đá ban ngày, bước chân cứng đờ như con rối bị giật dây. Đến nơi, hắn không dừng lại, điên cuồng bươi bới, đào đất bằng tay không, móng tay tóe máu nhưng vẫn không ngừng. Một lúc sau, mặt đất hở ra một cái hố đen ngòm, sâu hun hút, không thấy đáy. Tiểu đội trưởng không nhìn xuống, không một chút do dự, lao thẳng người xuống hố. Miệng hố lập tức khép lại, mặt đất phẳng lì, không để lại bất cứ dấu vết nào. Tao cũng mơ y chang vậy đó. Tao cũng vậy. Cả đám bàng hoàng, mỗi người một câu, nói càng nhiều càng sợ hơn, người nào cũng lạnh toát. 5 người cùng một giấc mơ duy nhất, điều đó không thể nào là ngẫu nhiên. Sáng hôm sau, hồi kèn báo thức vừa vang lên, các chiến sĩ tiểu đội 4 bỗng phát hiện chỗ nằm của tiểu đội trưởng trống không. Toàn đại đội tập hợp, không ai nhìn thấy bóng tiểu đội trưởng đâu cả. Đại đội trưởng hoảng loạn, dẫn toàn bộ quân sĩ lùng sục quanh doanh trại, hét đến khản cổ, lật tung từng hẻm núi, từng hang động lân cận. Đến tối mò, vẫn không tìm thấy lấy một dấu vết. Các chiến sĩ tiểu đội 4 không chịu nổi nữa, kéo chính trị viên ra, kể hết chuyện cả nhóm cùng mơ một giấc mơ. Mặt chính trị viên tái xanh như tàu lá chuối. Ông ta nhìn chằm chằm về phía mảnh đất đã chôn vùi tòa nhà, im lặng hồi lâu. Ông biết sự việc này đã vượt ra ngoài phạm vi bình thường. Lo lắng, ông vội báo cáo lên đại đội trưởng. Tối hôm đó, hai người cùng ngồi lại, báo cáo toàn bộ tình hình lên cấp trên. 2 ngày sau, Tiểu Lý thuộc tiểu đội 4 được phân công gác đêm. Tiểu Lý cầm súng đứng gác, lòng dạ bất an, liên tục cảm thấy như có đôi mắt từ trong bóng tối đang dán chặt vào mình. Đúng lúc đó, một giọng nói bỗng văng vẳng lọt vào tai hắn. Tiểu Lý ơi, lại đây với tao, tao ở đây này. Tim Tiểu Lý thắt lại. Đó là giọng của tiểu đội trưởng. Không kịp suy nghĩ thêm, hắn giơ đèn pin lên, bước về phía tiếng gọi. Tiếng gọi ngày càng rõ hơn. Chỉ một lúc đã đến nơi, chính là khoảng đất trống, nơi đã chôn vùi tòa nhà đá hôm trước. Chính trị viên đã theo sát phía sau Tiểu Lý từ đầu. Ông phát hiện Tiểu Lý đang đứng chờ giữa khoảng đất trống. Chính trị viên bước lại gần, chỉ thấy Tiểu Lý đứng trừng mắt, bất động hoàn toàn, ánh mắt đờ đẫn vô hồn. Bỗng nhiên Tiểu Lý há miệng to ra, mặt mũi co giật dữ dội. Dù chính trị viên ra sức lai người hắn, thậm chí tát thẳng vào mặt, Tiểu Lý vẫn không có bất kỳ phản ứng nào. Chính trị viên vội vàng gọi điện, hối thúc cấp trên ra chỉ thị tiếp theo. Cấp trên liền ra chỉ đạo. Thứ nhất, bằng mọi giá phải ổn định tinh thần quân sĩ, nghiêm cấm binh sĩ bàn tán về sự việc này, vi phạm xử theo quân pháp. Thứ hai, đưa Tiểu Lý vào lều riêng cách ly, cắt cử 2 người canh gác 24/24. Ngoài việc tiếp nước tiếp cơm, tuyệt đối không cho bất kỳ ai tiếp cận. Thứ ba, chuẩn bị sẵn sàng để tiếp ứng. Đồng chí Lão Hồ của cục 749 sẽ đến chỗ anh trước 18 giờ tối nay. Hãy chọn ra 5 chiến sĩ có bản lĩnh quân sự và tinh thần vững nhất, phối hợp vô điều kiện với họ. Nhớ từ đây trở đi, mọi việc nghe theo họ. Các anh chỉ có một nhiệm vụ, chấp hành lệnh, đừng hỏi nhiều, đừng nhìn nhiều. Dứt lời cấp trên liền cúp máy. Chính trị viên ngã phịch xuống ghế, lưng ướt đẫm mồ hôi, đầu đầy nghi vấn. Cục 749, cái tổ chức chỉ thỉnh thoảng xuất hiện trong những văn bản mật cao nhất. Cái cơ quan tuyệt mật ấy thực sự tồn tại, và tòa nhà đá đen bị phá hủy kia, tất cả những điều kỳ quái này thực sự liên quan đến nó. Thời gian nhích dần đến 18 giờ 30 tối, bầu trời bắt đầu đổ mưa lất phất. 2 chiếc Jeep không mang bất kỳ biển hiệu nào lặng lẽ dừng trước cổng doanh trại. Cửa xe mở ra, 4 người bước xuống. 3 người trẻ mặc đồng phục xanh đậm, trông bề ngoài bình thường như ai, ném vào đám đông không ai nhìn ra, nhưng ánh mắt họ sắc lạnh như mắt chim ưng săn mồi. Và người thứ tư, một ông lão tóc bạc trắng, thân hình gầy guộc, lưng hơi cong, nhưng khuôn mặt đầy những nếp nhăn sâu như vết dao khắc, tròm râu bạc dưới cằm dày gọn và ngay ngắn một cách kỳ lạ. Chính là Lão Hồ, nhân vật trong truyền thuyết. Đại đội trưởng và chính trị viên bước nhanh ra đón. Họ kể lại toàn bộ sự cố phá đá, giấc mơ tập thể, tiểu đội trưởng mất tích và việc Tiểu Lý bị nhập, không sót một chi tiết. Nói xong hết, không giấu giếm bất cứ điều gì, mà cũng không dám giấu. Lão Hổ suốt quá trình nghe không hề mở miệng, chỉ lặng lẽ lắng nghe từng lời, sắc mặt không hề thay đổi, bình thản đến đáng sợ. Mãi đến khi đại đội trưởng nói xong, ông mới từ từ ngẩng đầu lên, rồi quay sang 5 chiến sĩ được chọn, nói: các anh theo tôi, số còn lại ở lại doanh trại, không được lại gần vạch giới hạn, đến nơi chôn vùi tòa nhà đá. Lão Hổ liền dừng bước, từ trong túi ông lấy ra một chiếc la bàn. Kim la bàn quay điên cuồng không ngừng, rồi bỗng đứng yên, chỉ thẳng vào tâm điểm khoảng đất. Lão Hổ lên tiếng: lấy đây làm tâm, trong bán kính 50 mét, kéo dây giới hạn. 5 người các anh cách nhau 15 mét, đứng quay mặt ra ngoài, cầm súng và cảnh giới. Nhớ là dù nghe thấy gì hay dù nhìn thấy gì, nếu không có lệnh của tôi, tuyệt đối không được ngoảnh đầu lại, không được mở miệng. Nếu có thứ gì cố xuyên qua vạch giới hạn, dù là người hay là ma, không cần ra lời cảnh cáo, trực tiếp bắn thẳng. Các chiến sĩ nổi hết da gà,
Trong lòng đầy áp nghi hoặc, nhưng vẫn lập tức triển khai theo lệnh, vì họ hiểu rằng thứ mà họ sắp phải đối mặt có thể không phải là kẻ thù bình thường. Bỗng nhiên, một tia sét xé toạc bầu trời. Chính xác, giáng thẳng xuống khoảng đất đã chôn vùi tòa nhà đá. Một tiếng sấm long trời lở đất, cả mặt đất rung rung chuyển động. Ngay sau đó, một tiếng gầm rú xé lòng phá tan màn đêm. Không giống tiếng thú dữ, cũng không phải giọng người, là vô số âm thanh quấn vào nhau thành một. Phía dưới là tiếng đàn bà khóc thét, tiếng đàn ông gào nguyền rủa, tiếng trẻ con hú lên từng hồi. Và kỳ dị hơn nữa, tại tâm khoảng đất bỗng phát sáng lên, tạo thành một lớp vòm trong mờ bao phủ, bít kín toàn bộ tâm điểm bên trong. Từ bên ngoài nhìn vào trong lớp vòm, thấy những bóng mờ đang vật lộn dữ dội, như đang có người đang chiến đấu bên trong. Tiếng va chạm thình thình vọng ra, tiếng vật thể vỡ tan chát chúa. 5 chiến sĩ quay lưng về phía vòm sáng, thân hình căng cứng như dây cung, mồ hôi lạnh chảy thành dòng trên má. Một luồng mùi hỗn hợp như lưu huỳnh, mùi thối rữa và tanh nồng của máu tươi tràn ra ngoài, khiến người muốn nôn. Các chiến sĩ không dám ngoảnh lại, chỉ biết siết chặt khẩu súng trên tay, chờ lệnh của lão Hồ. Đột nhiên, từ trong vòm sáng vọng ra một tiếng rền vang trầm đục, như tiếng đại hồng trung trong ngôi chùa cổ, nhưng mạnh mẽ và uy lực hơn gấp bội. Tiếng vang ấy dội thẳng vào lồng ngực mỗi người. Tiếng gầm rú kỳ dị ban nãy lập tức câm bặt, ngay cả mùi hôi thối trong không khí cũng loãng dần đi. Kế đó, một trụ ánh sáng vàng chói lòa từ tâm vòm sáng bùng lên thẳng trời, như một lưỡi kiếm thiêng chém xuyên qua tầng mây đen dày đặc, soi sáng cả thung lũng như ban ngày giữa đêm khuya. Trong ánh vàng rực rỡ đó, bóng hư ảnh của một pháp tượng khổng lồ từ từ hiện ra. Không nhìn rõ hình dạng cụ thể, chỉ thấy đầu ngài cao vút tận mây xanh, như nối liền với bầu trời. Toàn thân toát ra khí thế uy nghiêm huyền bí, khiến người xem không tự chủ được mà muốn quỳ xuống. Cong cong cong, 3 tiếng chuông trầm hùng vang lên, vọng ra từ hư ảnh pháp tượng, đánh thẳng vào tâm hồn. Lúc này, dây thần kinh căng đến đứt của các chiến sĩ mới từ từ giãn ra. Khoảng 40 phút sau, ánh sáng vàng dần tan biến, hư ảnh pháp tượng cũng chậm rãi mờ dần. Khoảng đất trống trở lại bình thường, như thể trận chiến kinh thiên động địa giữa thần và ma vừa rồi chỉ là một giấc mơ mà thôi. Lão Hồ bước ra từ trung tâm khoảng đất, sắc mặt ông tái nhợt, khóe môi dường như còn vương một vệt máu. Áo quần thì rách tả tơi mấy chỗ, tay áo dính đầy bùn đỏ sẫm, không biết là máu hay thứ gì khác. Nhưng bước chân ông vẫn vững chắc như đá. Ánh mắt lạnh lùng lúc ban đầu đã bớt đi, thay vào đó là sự mệt mỏi thấm sâu. Phía sau ông là 3 người trẻ, một người trong đó được đồng đội dìu đi, nhưng ánh mắt họ vẫn sắc bén như cũ, không một chút hoảng loạn. Lão Hồ đi thẳng đến trước mặt chính trị viên, nói: người mà anh đang tìm hiện đang nằm dưới lòng đất sâu nửa mét. Khi đào lên phải cẩn thận, đừng chạm vào bất cứ thứ gì trên người anh ta. Đại đội trưởng và chính trị viên như vừa tỉnh mộng, dẫn theo các chiến sĩ lao thẳng về phía trước, cẩn thận đào bới từng lớp đất. Chưa đào được bao lâu, đã thấy tiểu đội trưởng nằm trong lòng đất, hai mắt nhắm nghiền, da mặt tái xanh giống như xác chết, nhưng lồng ngực vẫn phập phồng nhẹ. Người may mắn vẫn còn sống, chỉ là đang chìm trong hôn mê sâu. Mọi người xúm lại khiêng anh ta lên, nhẹ nhàng đặt lên cáng, đưa về doanh trại. Chính trị viên bỗng nhớ ra điều gì đó, kéo một người trẻ của cục 749 lại, định hỏi rốt cuộc vừa rồi đã xảy ra chuyện gì. Nhưng người trẻ đó chỉ lắc đầu, không nói lời nào. Chính trị viên quay sang Lão Hồ. Lão Hồ nói: có những cánh cửa mở ra rồi phải dùng mạng người để đóng lại. Đất Ngoại Ốc Sơn có thể chôn được đá, nhưng không thể chôn được đôi mắt phía dưới. Lần sau nếu còn gặp phải những công trình đá khắc đầy ký tự kỳ lạ như vậy, đừng hoảng sợ, hãy đi vòng qua. Dứt lời, Lão Hồ ngồi lên jeep, xe bắt đầu nổ máy, rồi biến mất vào màn mưa đêm. Thời gian sau, tiểu đội trưởng nằm viện nửa tháng mới tỉnh dậy, nhưng anh ta không nhớ gì cả, chỉ nói mình như vừa trải qua một giấc mơ dài vô tận. Trong mơ, anh cứ đi mãi trong bóng tối, luôn nghe có người gọi tên mình, mà không nhìn thấy ai. Tiểu Lý cũng dần hồi phục lại, nhưng tuyệt nhiên không dám nhắc đến Ngoại Ốc Sơn nữa. Mỗi khi có người hỏi, toàn thân hắn run rẩy không kiểm soát được. Sau này mới biết được, tòa nhà đá đen kia không phải miếu thờ sơn thần bình thường. Đó là một pháp khí trấn tà truyền từ thời cổ đại, dùng để trấn áp tà khí trong lòng đất bên dưới. Họ đã phá tan pháp khí bảo vệ, chẳng khác gì tự tay mở chiếc hộp Pandora. Còn cục 749 đêm đó đã chiến đấu với thứ gì thì không ai biết được. Người ta chỉ còn nhớ trụ ánh vàng xé toạc bóng đêm,
và bóng hình Pháp tượng sừng sững chống đỡ cả bầu trời. Thực ra, thế giới này phức tạp hơn những gì ta tưởng tượng rất nhiều. Có những thứ không nên nhìn, cũng không nên hỏi, càng không nên chạm vào. Được rồi, bánh nước đã cạn, video đến đây cùng hết. Cảm ơn các bạn đã cùng xem hết vụ án lần này. Nếu các bạn muốn xem thêm những video như thế này, thì hãy thích và đăng ký kênh nhé, để kỳ sau ta lại tiếp tục khám phá hồ sơ mới.